Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bánh mì ngọt của người Mexico có tên gọi là paparuti. Thì đây là cái cốt bánh mì ngọt bình thường thôi, nhưng mà phủ lên trên là lớp bột cà phê. Khi nướng rất là thơm và mình ăn giòn giòn, ngon lắm luôn. Cách làm thì cũng đơn giản, không có khó. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh paparuti này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị bơ trước, thì ở đây Diễm sử dụng bơ có muối. Mình cắt bơ thành những cái viên nhỏ, thì mỗi viên nó khoảng 5 gram á. Mình cần 12 viên bơ để mình cho vào giữa của cái bánh đó. Và mình cất vào trong tủ lạnh giúp cho viên bơ nó cứng tí xíu nữa mình gói vào bột dễ dàng hơn. Tiếp theo Diễm sẽ cân ra 50 gram bơ và mình để ở nhiệt độ phòng cho bơ nó mềm để mình làm cái phần cà phê phủ lên trên mặt bánh. Lấy một cái nồi nhỏ đó, Diễm cân thêm 50 gram bơ nữa. 70 gram đường bột, nếu không có thì mình sử dụng đường cát thường. 180 gram sữa tươi không đường nha. Và mình bắt cái nồi này lên bếp, mình làm cho sữa nó nóng giúp bơ tan. Mình khuấy đều tay ha, tránh cho sữa nó bị cháy ở dưới cái đáy nồi đó. Khi vừa nóng như vậy nè, bốc khói lên tí xíu đó thì mình nhắc khỏi bếp. Và mình tiếp tục mình khuấy cho bơ nó tan hẳn. Mình để cái hỗn hợp sữa ở đây cho nó nguội ha. Sau khi nguội thì mình mới mang đi mình nhồi bột. Về bột thì Diễm sử dụng bột bánh mì, Diễm cân ra 350 gram. Mình cho vào 5 gram men nở không kích hoạt ha. Thì mình đông là 2 muỗng cà phê. Mình kiểm tra cái hỗn hợp sữa bơ nó đã nguội, mình cho vào một cái trứng gà. Khuấy trứng gà cho nó hòa đều vào hỗn hợp bơ sữa, sau đó mình sẽ cho vào bột. Vì mình cho bơ vào nhồi bột ngay cái lúc đầu này luôn, vì vậy mình nên khuấy cái hỗn hợp bột và bơ sữa này cho nó thật là đều với nhau. Khi mà mình nhìn mình thấy không có còn bột khô nữa thì mình để cho cái hỗn hợp bột này nó nghỉ 10 phút nha. Diễm thấy nếu mà mình nhồi bằng máy mình cũng nên để cho nó nghỉ thì cái thời gian nhồi nó sẽ rút ngắn hơn. Mình để ở nhiệt độ phòng ha. Nếu mà mình nhồi bột bằng tay sau 10 phút mình cho bột ra mặt phẳng thì đầu tiên bột nó sẽ hơi dính tay tí xíu. Đó, mình nhồi thì mình cứ dùng cái mu bàn tay của mình mình mướt cái khối bột vô cái mặt phẳng. Sau khoảng 10 phút lúc đó bột vẫn còn rất là dính tay thì mình nên cầm cái khối bột lên và mình đập nhẹ như vậy nè. Khoảng 5 cho tới 10 cái thì mình sẽ thấy nó sẽ săn lại, nó không dính tay nữa. Và mình tiếp tục mình nhồi nha. Cái thời gian thì khoảng từ 15 tới 20 phút. Mình nhồi nhiều thì cái bánh của mình khi nướng xong nó sẽ nở to hơn và Diễm thấy nó xốp hơn. Đó, sau khi mình nhồi đạt mình sẽ xe cục bột tròn và mình kiểm tra bằng cách là mình ấn nhẹ vào khối bột nè. Mình thấy nó đàn hồi như vậy thì là bột mình nhồi rất là chuẩn. Nếu mà nhồi bằng máy thì mình nhồi ở tốc độ thấp ha. Máy Diễm có 6 số thì Diễm nhồi ở số 1 và mình nhồi trong khoảng thời gian 20 phút. Vì cái lượng bột này ít, chỉ có 350 gram nên nhồi bằng cái thao lớn như vậy Diễm thấy nó bị dính nhiều lên trên cái thành thao. Trong lúc nhồi có thể mình dùng cái cây phết bột mình giúp đẩy bột ra cho cái cây nhồi nó nhồi dễ dàng hơn. Bột nhồi đạt là nó mịn dẻo và nó róc khỏi cái thành của cái thao nhồi bột. Mình cũng lấy khối bột ra, mình xe cái viên bột lại cho tròn và mình dùng cái khăn mình đậy bột lại để cho bột nghỉ 20 phút. Sau 20 phút mình sẽ quay lại, mình chia bột. Cái lò nướng Diễm dùng là 71 lít thì Diễm thấy mình chia bột ra thành 12 phần bằng nhau thì rất vừa với lại cái vỉ nướng. Thì 12 phần mỗi phần nó khoảng 56 gram nha. Mình có thể chia bằng mắt thường hoặc là mình cân thì nó sẽ chính xác hơn. Sau khi chia bột xong thì mình dùng màng bọc thực phẩm mình đậy lại tránh cho bột bị khô. Mình cũng có thể vừa chia bột và xe cái viên bột luôn. Diễm thì Diễm để như vậy cho mình dễ nhìn nè. Mình lấy cái viên bột ra ha và mình đập nhẹ lên mặt phẳng. Vừa đập mình vừa ép nó lại như vậy. Sau đó mình dùng cái lòng bàn tay của mình mình xe cái viên bột lại cho nó tròn. Mình xe tròn như vậy thì lúc mà mình cho cái viên bơ vào ngay giữa nó dễ dàng hơn. Đó, mình cũng đậy lại ha, tránh cho bột bị khô. Và cái viên bột mà xe đầu tiên mình sẽ lấy ra mình gói bơ đầu tiên. Cầm viên bột lên, cái mặt láng mình để xuống bên dưới ha. Đó, mình ấn nhẹ tí xíu thôi và mình cho viên bơ vào ngay giữa, túm lại
Và mình vừa túm và mình vừa xoay á, thì như vậy giúp cho cái viên bột của mình nó tròn hơn. Mình túm để mình díp cái mí lại khi nướng giúp bơ không bị chảy ra ngoài. Vậy là xong rồi. Sau khi gói bột xong hết thì mình mang bánh mình đi ủ ha. Thì cái thời gian ủ á, mình cần nó chính xác tí xíu. Vì vậy Diễm sẽ cho vào trong lò nướng để Diễm ủ. Và lò nướng của Diễm á, nó bật được cái nhiệt độ là 30 độ C. Nếu mà lò nướng nhà mình không có bật được nhiệt độ 30 độ C thì mình sẽ cho 2 ly nước sôi nhỏ thôi ha vào trong lò nướng. Sau đó mình bật đèn. Thì nhiệt độ nó cũng tương đương khoảng 30 độ C. Và cái thời gian ủ á, nó khoảng từ 35 cho tới 45 phút. Mình sẽ ủ cho bánh dừa nở đúng gấp đôi thôi ha. Không có ủ nở to quá thì khi nướng xong á, để nguội nó dễ bị xẹp. Trong thời gian này á, mình đi chuẩn bị phần cà phê để mình phủ lên trên. Thì bơ mình để đã mềm rồi. Đây là 50g bơ nha. Mình khuấy ra. Sau đó mình cho vào 55g đường bột. Dùng phối lòng á, mình khuấy cho đường bột và bơ á, nó hòa đều với nhau. Vừa khuấy có thể nó hơi khô, nhưng mà mình khuấy mạnh tay tí xíu thì mình thấy nó mềm ra. Thì mình thấy cái hỗn hợp nó sẽ chuyển sang cái màu vàng nhạt như vậy. Mình cho vào một cái lòng trắng trứng. Thì cái trứng này Diễm cân luôn vỏ là 62g. Mình cũng dùng cái phối lòng đó, mình khuấy cho cái hỗn hợp nó đều với nhau. Mình cũng có thể dùng máy đánh trứng cầm tay để mình làm, nhưng mà Diễm thấy mình không có cần phải khuấy nhiều quá. Vì vậy mình dùng phối lòng là được rồi. Đó, nó loãng như vậy nè. Về cà phê á, thì Diễm sử dụng 5g cà phê hòa tan. Mình nên dùng cà phê hòa tan á, giúp cho cái màu của cái bánh nó đậm nè, đồng thời á, rất là thơm luôn. Còn nếu mà mình dùng nước cà phê mà pha loãng á, thì Diễm thấy cái mùi nó không có thơm bằng. Cho cà phê vào hỗn hợp bơ, đường, trứng và mình khuấy ra cho nó đều ha, không có nên khuấy lâu. Khi mình thấy nó vừa đều là được, tại vì mình khuấy lâu nó sẽ dễ bị tách bơ ra. Và cuối cùng là mình cho bột mì, Diễm cho 55g. Dùng phối lòng á, mình cũng khuấy cho tất cả hỗn hợp nó hòa đều với nhau. Phần bột cà phê này khi mình hoàn thành xong á, thì nó sẽ có một cái độ đặc nhẹ và không quá mềm. Mình cho vào trong cái túi bắt bông kem á, mình để sẵn ở đây, không cần phải cất vào trong tủ lạnh ha. Còn nếu mà nhiệt độ của nhà mình quá nóng đi, trên 30 độ C á, thì mình có thể cất vào trong tủ lạnh khoảng chừng 15 phút à. Tại vì nếu mà cứng quá, cái lúc mà mình bắt lên trên bánh á, rất là khó. Đó, Diễm để ở đây. Bột này là Diễm ủ được 37 phút rồi nè. Mình lấy ra ngoài ha. Và bây giờ mình làm nóng lò nướng luôn. Mình làm nóng lò nướng ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F. Và mình để 2 lửa trên và dưới, không có bật quạt nha. Bánh nở đạt á, là khi mình kiểm tra mình thấy á, bánh nó căng phồng. Lúc mà mình ấn cái ngón tay mình vào mình thấy nó có cái độ đàn hồi nhẹ như vậy nè. Bánh rất là mềm mịn và không phải thiệt là nở căng ha. Nếu mà nở căng quá thì lúc mà mình nướng xong mình để nguội á, nó bị co lại không có đẹp. Dùng kéo á, mình cắt một cái lỗ nhỏ trên cái đầu túi bắt bông kem. Cái chiều dài nó khoảng từ 2 cho tới 3mm nha. Mình đừng có nên cắt to quá. Phủ hỗn hợp cà phê này lên bánh thì mình canh ngay giữa ha. Đó, ngay giữa của cái bánh nè. Và bắt đầu mình nặn. Diễm thì Diễm thấy mình nặn từ cái vòng lớn vô cái vòng nhỏ nó dễ dàng hơn. Mình cứ nặn đều tay và cho nó khít với nhau nha. Đừng có loãng ra quá thì lúc mà mình nướng nó chảy ra cũng không đều. Cái hỗn hợp cà phê này thì Diễm làm vừa đủ cho 12 bánh luôn đó. Lúc mà mình nặn xong nếu mà còn dư tí xíu thì mình để lên trên đỉnh của mỗi cái bánh ha. Và mình mang bánh mình đi nướng liền luôn. Diễm đặt bánh ở cái rãnh thứ 2 của lò, từ dưới đếm lên. Và thời gian nướng bánh là từ 17 cho tới 20 phút. Nếu mà mình nướng 17 phút thì Diễm thấy cái bánh ở trong nó có cái độ mềm ẩm. Trong khi nếu mà mình nướng 20 phút thì nó sẽ rất là xốp. Cái bánh nó căng hơn. Thì cái này là tùy mình thích nha. Bánh lấy ra khỏi lò đợi 10 phút là mình có thể ăn được liền. Thì như Diễm nói nếu mà mình nướng 17 phút thì trong cái ruột bánh, cái bánh nó sẽ mềm, nó ẩm hơn. Nhưng mà cái phần cà phê ở bên trên nó mau mềm. Trong khi nếu mà mình nướng 20 phút cái bánh nó xốp hơn, nó hơi khô tí xíu. Nhưng mà cái lớp cà phê bên trên nó giữ giòn được lâu hơn. Bánh này là Diễm đã để nguội được 30 phút rồi nè. Gõ nhẹ lên trên mình thấy nó rất là giòn. Bánh này thì Diễm thấy mình nướng mình ăn trong vòng từ 3 tới 4 tiếng thì ngon. Nếu mà mình để lâu hơn thì cái bánh nó tươm bơ ra làm cho cái lớp cà phê nó bớt giòn đi. Nhưng mà vẫn ngon nha.
Ở bên trong á, thì cái phần bơ nó chảy ra, ăn trúng nó vừa béo và có vị mặn mặn rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh Papa Roti thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.